So sánh Triệu Lệ Dĩnh 38 tuổi với Đàm Tùng Vận 35 tuổi, sự khác biệt giữa tài năng bẩm sinh và kỹ năng diễn xuất được đào tạo bài bản là rất rõ ràng. Mặc dù phim cổ trang đang ngày càng nhiều, nhưng ít phim nào có thể sánh được chiều sâu của thế giới. Diễn xuất của Đàm Tùng Vận trong Núi và Biển của tôi, dù được đào tạo bài bản, vẫn có vẻ non nớt do thiếu kinh nghiệm sống. Ngược lại, sự thể hiện đầy tham vọng và những thăng trầm của Triệu Lệ Dĩnh trong Gió thổi giữa mùa hè, chứng minh rằng ngay cả một gương mặt tròn trịa cũng có thể hóa thân thành một người phụ nữ mạnh mẽ giữa dòng chảy lịch sử. Cuối cùng, sự khác biệt về kỹ năng diễn xuất là cuộc cạnh tranh về tài năng và sự đột phá. Đầu năm 2026, các bộ phim cổ trang, giống như các bộ phim cổ trang trước đây, được phát hành ồ ạt với đủ loại thể loại khác nhau, nhưng không bộ phim nào lay động lòng người bằng Thế giới. Phim cũng thiếu những chiến lược kinh doanh mới mẻ, độc đáo như trong The Wind Blows in Half Summer, những yếu tố có thể ngay lập tức gây ấn tượng với khán giả. Bên cạnh câu chuyện tình lãng mạn hời hợt và dập khuôn, phim chỉ toàn những nhân vật phản diện rắc rối, cảm nhận về cuộc sống thường nhật đang dần mất đi, trong khi cốt truyện dập khuôn lại ngày càng gia tăng. Sự ấm áp và tình cảm con người trong các bộ phim cổ trang đang dần biến mất. Khi mọi thể loại bắt đầu trở nên na ná nhau, điều đó chứng tỏ khán giả đã cảm thấy nhàm chán, và đây không phải là một dấu hiệu tốt. Ngay cả khi một bộ phim được làm cẩn thận, nó cũng khó có thể thu hút sự quan tâm. Thay vào đó, khán giả sẽ đón nhận nó với kỳ vọng cao. Bộ phim truyền hình Núi và Biển của tôi, với sự tham gia của Đàm Tùng Vận, đã rơi vào tình thế khó xử này. Mặc dù vẻ ngoài xinh đẹp của Đàm Tùng Vận đã giúp cô chiếm được cảm tình của khán giả, nhưng điều đó vẫn không thể cứu vãn được cốt truyện sướt mướt. Điều này thậm chí còn ảnh hưởng đến Đàm Tùng Vận, người bị đặt câu hỏi về khả năng diễn xuất của mình. Thật vậy, cảnh khóc của Đàm Tùng Vận trong Núi tôi và Biển cả, quá trẻ con. Trong cảnh bị cha mắng ở mộ mẹ, lời thoại của cô không mạnh mẽ và dứt khoát như của Wang Jin Song, chúng quá nhẹ nhàng và yếu ớt, khiến cô dường như không thể theo kịp diễn biến của cảnh phim. Dù sao thì bà ấy cũng không còn trẻ nữa, dù khuôn mặt vẫn còn một ít collagen, nhưng vẫn có thể thấy những dấu hiệu lão hóa quanh mắt và lông mày. Việc bà ấy khóc nức nở, ngửa đầu ra sau chẳng là gì so với lời nói của Vương Kim Tông. Tôi không đáng phải chịu đựng điều đó. Cảnh cô ấy xé xác Han Bin cũng rất mãn nhãn, vạch trần âm mưu của anh em nhà Han. Tuy nhiên, Đàm Tùng Vận thể hiện lời thoại một cách bình tĩnh, khiến toàn bộ cảnh phim trở nên mượt mà và thiếu cảm xúc. Nhưng bàn luận về kỹ năng diễn xuất mà không xét đến tính cách nhân vật thì thật vô lý. Phang Wan Chư là một sinh viên đại học vào những năm 1970, là một tiểu thư nhà giàu, điển hình, chưa từng trải qua khó khăn, tranh cãi hay bất bình. Trong cùng một cảnh khóc, khi cha con gặp lại nhau ở Thâm Quyến, cô con gái nói lời tạm biệt với cha rồi nhìn ông rời đi. Diễn xuất của cô bình thường hơn nhiều, đôi mắt hơi đỏ, ánh nhìn đầy vẻ miễn cưỡng kìm nén, và cô vẫn dõi theo hướng cha mình rời đi. Lúc này, cô không dám khóc nữa, cô lấy miệng lau nước mắt, dùng nhiều cử chỉ nhỏ để kìm nén nước mắt trước khi quay người trở lại nơi làm việc. Tôi không chỉ ấn tượng bởi sự trưởng thành của Phang Wan Chư mà còn vô cùng kinh ngạc trước khả năng diễn xuất của Đàm Tùng Vận. Làm việc ở công trường xây dựng luôn tiềm ẩn rủi ro. Quả nhiên, Lưu Chư đã để mắt đến Vạn Chi và khi không có ai xung quanh, hắn đã quấy rối cô dưới vỏ bọc thích cô, khiến Vạn Chi sợ hãi và không biết phải làm gì. Sau khi bình tĩnh lại, cô nói chuyện với Lưu Chư và cha anh ta, nhưng thấy mọi chuyện đều vô ích. Cô gần như bật cười vì tức giận, rõ ràng là cô vẫn lo lắng về danh dự của mình với tư cách là một tiểu thư. Ngoài sự hoài nghi, cô không thể nói lời nào gay gắt. Phang Wan Chư mang quá nhiều nét của một sinh viên, cô ấy không đồng tình với sự trưởng thành của Dong Trinh và sự từng trải của Chiên Chiên. Cô ấy thực sự không đủ nổi bật, đặc biệt là khi bước vào xã hội. Cô ấy giống như một người mới tốt nghiệp, mặc dù hành vi của cô ấy có vẻ cản trở và tạo ấn tượng là người dễ bị bắt nạt, nhưng nếu bạn tìm hiểu sâu hơn, bạn sẽ thấy cô ấy rất dễ gần. Cô ấy không tranh cãi, không quá cảnh giác với mọi người và hiểu được sự khó lường của bản chất con người. Kinh nghiệm có được qua những thất bại liên tiếp, Đàm Tùng Vận đã hoạt động trong ngành giải trí được 18 năm và kỹ năng diễn xuất chuyên nghiệp của cô, điển hình của một sinh viên tốt nghiệp Học viện Điện ảnh Bắc Kinh, được thể hiện đầy đủ trong các vai diễn của mình. Quá trình đào tạo và hướng dẫn bài bản đảm bảo cho diễn xuất của cô luôn hoàn hảo và vững chắc. Thay vì nói rằng ngoại hình là hạn chế của cô ấy, với khuôn mặt tròn khiến cô ấy trông trẻ con và non nớt, cô ấy có thể đóng vai nữ chính trong The Best of US và thể hiện được bầu không khí học đường thuần khiết. Nhưng một khi rời khỏi bối cảnh đó, các vai diễn của cô ấy trở nên rất hạn chế. Nhưng nói chính xác hơn thì xu hướng diễn xuất an toàn của cô ấy thực chất đã hạn chế khả năng diễn xuất của cô. Điểm mạnh của cô ấy thì rõ ràng, trong khi điểm yếu thì không. Mi Mountain NC bao quát một phạm vi độ tuổi rộng, từ những ngày tháng vô tư của tuổi trẻ đến một người phụ nữ thành đạt trong sự nghiệp, và sau này, ngay cả mái tóc của cô cũng thay đổi để giống với người lớn, với những lọn tóc xoăn gợn sóng và bộ trang phục gồm áo vest và áo len màu xám, khiến cô trông như vừa bước ra từ một bệnh viện thời đó. Nhưng khi cô ấy mỉm cười,
cô ấy lại trở về với lối diễn xuất quen thuộc như một đứa trẻ mặc quần áo người lớn, không hề có chút khí chất của một nữ doanh nhân. Có lẽ để tưởng nhớ người mẹ nuôi, tất cả họ đều chọn kiểu tóc này, nhưng kết quả lại hoàn toàn khác nhau. Kinh nghiệm sống của họ không giúp cải thiện diễn xuất, họ thiếu sự trưởng thành và điềm tĩnh. Ngay cả với kiểu tóc mới, diễn xuất của họ vẫn có vẻ gượng gạo. Họ cố gắng hết sức để hòa nhập, nhưng lại thiếu kinh nghiệm về thời đại đó. Dù họ hành động thế nào, đều cảm thấy gượng gạo và không tự nhiên. Giống như Mây Tinh trong Tình Cha Mẹ, những cảnh đầu phim của cô bé lúc nhỏ chỉ ở mức trung bình. Điều thực sự xuất sắc là diễn xuất của cô ở nửa sau phim. Diễn xuất tự nhiên và thoải mái, xuất phát từ tận đáy lòng, chính là điều đã làm nên tên tuổi huyền thoại của cô. Mây Tinh sở hữu tài năng xuất chúng trong các phim cổ trang. Mọi hành động của cô ngoài đời thực đều cho phép người xem thấy được hình ảnh phản chiếu của chính mình trong cô, và cô ấy có thể hóa thân xuất sắc vào các vai diễn từ một cô gái trẻ đến một bà lão. Đó là lý do tại sao cô ấy đã tạo nên những tác phẩm kinh điển mà người xem có thể thưởng thức mãi không thôi. Ai mà ngờ rằng cô ấy lại là người thay thế vào phút chót chứ. Quá trình quay phim gặp rất nhiều khó khăn ngay từ đầu, nhưng nhờ tài năng và kinh nghiệm cô ấy đã hoàn thành xuất sắc. Không phải Đàm Tùng Vận thiếu kỹ năng diễn xuất mà là cô ấy không trải nghiệm những sự kiện của thập niên 1970. Cô ấy hoàn toàn dựa vào bản thân để cảm nhận những thay đổi đằng sau các nhân vật. Điều này đòi hỏi rất nhiều tài năng. Đàm Tùng Vận đã chọn cách diễn xuất an toàn hơn. Ở giai đoạn đầu, ngoại hình của cô ấy giúp ích rất nhiều, nhưng khi câu chuyện tiến triển qua những đoạn trích trong trailer, rõ ràng là diễn xuất của cô ấy khá tiết chế, không mắc lỗi hay quá lố. Cô ấy rất kiểm soát và có thể tạo nên một nền tảng vững chắc, nhưng không thêm bất kỳ yếu tố nổi bật nào vào tổng thể diễn xuất. Những câu chuyện về khởi nghiệp cần phải hấp dẫn và lôi cuốn để thu hút khán giả. Nếu không, họ sẽ không thể cảm nhận được sự chuyển mình đầy niềm vui của nữ chính từ tay trắng thành công, hay những tác động cảm xúc sâu sắc mà cô ấy trải qua. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh lại đi theo một con đường hoàn toàn khác. Dựa vào tài năng và khả năng nắm bắt tinh túy của các vai diễn, cô đã giành được vô số giải thưởng và chỉ còn thiếu giải Mộc Lan để hoàn thành cú Grand Slam của mình. Người phụ nữ mạnh mẽ trong Gió Thổi Giữa Mùa Hè cũng chính là con đường mà cô ấy tự tạo ra. Tham vọng hiện rõ trên khuôn mặt cô. Tại một bàn kinh doanh toàn đàn ông, cô là người phụ nữ duy nhất. Cảm xúc của cô ấy, chỉ cần một ánh nhìn đã cho thấy cô ấy là một người phụ nữ mạnh mẽ và quyết đoán. Hãy tránh xa. Khuôn mặt tròn trịa chưa bao giờ là trở ngại đối với cô ấy. Tôi nhớ hồi cô ấy mới nổi tiếng, cô ấy kể rằng trong các buổi tuyển chọn diễn viên, đội ngũ sản xuất thường nói, khuôn mặt tròn không đủ nổi bật và hình tượng của bạn quá hạn chế. Chúng tôi không muốn bạn, đừng có mà nghĩ đến chuyện đó. Từ lâu, ngành công nghiệp giải trí Trung Quốc đã ưa chuộng vẻ đẹp cổ điển của người phụ nữ với vẻ ngoài trang nhã và thanh lịch, thể hiện lý tưởng về người phụ nữ có vẻ ngoài cổ điển, tinh tế. Một khi một tiêu chuẩn thẩm mỹ nào đó trở nên phổ biến, nó sẽ tồn tại lâu dài, giống như xu hướng trắng trẻo, trẻ trung và mảnh mai hiện nay nhấn mạnh vào vóc dáng thon gọn và ăn ảnh. Còn đối với những người có ngoại hình bình thường, không nổi bật cũng không tầm thường, họ không còn cách nào khác ngoài việc đóng vai phụ. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh không tin như vậy, cô ấy đang chờ đợi cơ hội này. Trong phim Tân Thiên Thần, Thanh Nhái có gương mặt dễ thương nhưng không thể so sánh với khí chất trang nhã, điềm tĩnh và trầm lặng của Vương Yến. Cô ấy đơn giản là xuất sắc hơn các nữ diễn viên khác, và đó là lý do khán giả để lại ấn tượng sâu sắc về cô. Đến khi viết đến Gió Thổi Nửa Mùa Hè, cô ấy đã hoàn toàn nắm vững vẻ quyến rũ của một người phụ nữ trưởng thành. Trên khuôn mặt cô hiện lên dòng chữ, chưa trải hết mọi chuyện. Tôi nghĩ cô ấy đã quen với những vai diễn giàu cảm xúc như vậy và sẽ cứ tiếp tục theo hướng đó. Nhưng rồi cô ấy lại vào vai một nhân vật trầm tính trong Small Town Big Event và đã thành công trong việc khiến nhân vật đó nổi bật giữa đám đông. Cả Triệu Lệ Dĩnh và Đàm Tùng Vận đều sử dụng lối diễn xuất tiết chế, nhưng khi đặt Triệu Lệ Dĩnh 38 tuổi và Đàm Tùng Vận 35 tuổi cạnh nhau, sự khác biệt rất rõ ràng. Sự khác biệt giữa tài năng thiên bẩm và được đào tạo diễn xuất bài bản thể hiện ngay lập tức. Nụ cười rạng rỡ và không gò bó của cô ấy đã thể hiện hoàn hảo tinh thần năng động và luôn hướng tới thành công của thời đại đó. Cô ấy là nữ sinh viên đại học duy nhất trong tiểu thuyết và hình ảnh của cô ấy lập tức hiện lên sống động trên từng trang sách. Những cảnh khóc là bài kiểm tra tối cao về kỹ năng diễn xuất, và điều đó hoàn toàn đúng. Lee Kyung hiếm khi có cơ hội khóc, sự bộc lộ cảm xúc mạnh mẽ duy nhất là khi cô đối mặt với sự phản bội và chia tay của bạn trai. Rồi cuối cùng, cô cũng biết tin Lão Lâm đã chết. Cô thường tỏ ra thờ ơ, nhưng vì chuyện này liên quan đến Duy Hai, cô phải giữ bình tĩnh khi bàn bạc, nhưng vẻ mặt cau có của cô là dấu hiệu thể hiện sự kính trọng trước cái chết của ông Lin. Trước một vấn đề nghiêm trọng như vậy, cô phải kiềm chế bản thân. Cô cần phải hoàn thành việc này trước, rồi mới đến việc cứu lấy xi măng. Ngay cả sau khi vấn đề được giải quyết, cô vẫn khóc nức nở. Sự lý trí được mài giũa qua nhiều năm phục vụ với tư cách là một cán bộ đã thấm nhuần toàn bộ tính cách của Lee Kyung, nhưng cảm xúc của cô vẫn luôn hiện hữu, nhập vai và truyền tải cảm xúc
là lời miêu tả chính xác nhất về kỹ năng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh, cũng giống như tính cách của mình. Cô ấy có một tinh thần mạnh mẽ và không sợ hãi, dám thử những điều mới mẻ. Diễn xuất quả thực là một món quà trời cho, cô ấy sở hữu tài năng tuyệt vời. Đàm Tùng Vận là một người rất kín đáo và trầm lặng. Khi diễn xuất, cô ấy cũng khá thận trọng, tập trung vào việc nắm vững kiến thức đã học và áp dụng vào thực tiễn. Với tính cách như vậy, cô ấy khó lòng thoát khỏi những thói quen diễn xuất, dễ rơi vào vùng an toàn, ổn định nhưng không xuất sắc. Đây chính là hình ảnh phản ánh chân thực tình trạng hiện tại của Đàm Tùng Vận. Cư dân mạng đang tập trung vào sự thay đổi của Đàm Tùng Vận và không ai còn nhắc đến biệt danh cô gái ngọt ngào của cô nữa. Thay vào đó, họ khen ngợi cô vì hoàn toàn bước ra khỏi vùng an toàn và chứng minh rằng cô ấy có thể thoát khỏi bất kỳ vai diễn nào. Từ một cô gái 20 tuổi ngây thơ đến một nữ doanh nhân ưu tú 50 tuổi, cô ấy đã hoàn toàn làm chủ được quãng thời gian 30 năm. Đôi mắt cô ấy đã thay đổi từ ngây thơ và trong sáng sang điềm tĩnh và sâu sắc, dáng vẻ và giọng nói cũng đã thay đổi hoàn toàn. Đặc biệt, những cảnh khóc của cô ấy được cư dân mạng mô tả là mạnh mẽ hơn cả lời nói, đã được khen ngợi là nỗi buồn thấm sâu vào tận xương tủy. Ngay cả những câu thoại gốc của cô ấy cũng được khen ngợi là từng lời đều khiến người ta đau lòng. Sự quyết tâm giảm cân xuống còn 82 pound và có làn da rám nắng tự nhiên đã giúp cô ấy có được vô số người hâm mộ. Các chủ đề liên quan chiếm ưu thế trong các tìm kiếm thịnh hành với các hashtag như thăng TANSONGYUNFANGWANZSI thăng MYMOUNTAINANDSEAENTIAEURIAONTAIANGLE thăng TANSONGYUNCYINGSCENEEMPATSY vượt quá 100 triệu lượt xem chỉ trong một ngày. Thậm chí thăng TANSONGYUNDONGQINGBESTFRIENDSCOLLABORATAGAIN thăng còn đứng đầu danh sách tìm kiếm thịnh hành. Tôi chỉ thấy những đoạn phim ngắn về các cảnh kinh điển hoặc là những khoảnh khắc đau lòng khi Phang Oan Chư bị gã bạn trai tồi tệ phản bội và cắt đứt quan hệ với cha nuôi, hoặc là những khoảnh khắc phấn khích về sự trở lại và thành công trong sự nghiệp sau này của cô. Phần bình luận thì trái chiều nhưng lại sôi nổi một cách bất thường. Những người khen ngợi cô ấy nói rằng đây là hình mẫu cho câu chuyện về sự trở lại đầy thắng lợi của nữ chính và Đàm Tùng Vận đã thể hiện sống động sự bướng bỉnh và kiên cường của Phang Oan Chư. Những người phàn nàn cho rằng cốt truyện quá kịch tính và chỉ toàn là bi thương vô nghĩa với quá nhiều tình tiết bất ngờ, nhưng trong khi họ phàn nàn, hành động của họ lại trái ngược với cảm xúc đó khi mọi người đều yêu cầu thêm thông tin cập nhật và một phiên bản hoàn chỉnh. Một số cư dân mạng thậm chí còn tạo ra những cảnh do fan tự làm về việc Phang Oan Chư bắt đầu kinh doanh. Điều này đã đẩy độ nổi tiếng lên mức tối đa, trở thành một ví dụ điển hình của câu nói, càng tranh cãi, càng nổi tiếng. Trong thời đại mà những bộ phim truyền hình thiếu thực tế tràn lan, đây quả thực là một thành tựu phi thường. Những đánh giá tích cực tập trung vào nền tảng văn học vững chắc, khắc họa nhân vật sống động và thông điệp cốt lõi mạnh mẽ. Xét cho cùng, đây là bản chuyển thể từ tiểu thuyết đoạt giải văn học Mao Đôn của Lương Tiêu, Sinh, Ga và Số Phận, tập trung vào hành trình từ núi ra biển của Phương Vạn Chi và diễn giải triết lý số phận do trời định, nhưng con đường do ta tự tạo nên. Nó đã được cư dân mạng mệnh danh là ví dụ điển hình về câu chuyện thành công của người bình thường. Tất nhiên, cũng có những lời chỉ trích hợp lý. Một số cư dân mạng chỉ ra rằng tính cách các nhân vật có vẻ rời rạc và một số tình tiết quá trùng hợp, nhưng nhiều người khác lại cho rằng bộ phim rất chân thực và nỗi đau khổ ẩn chứa sức mạnh. Xét cho cùng, bối cảnh xung đột căng thẳng trong các bộ phim cổ trang là con dao hai lưỡi. Kỹ năng thực sự nằm ở việc khiến người xem vừa phê bình vừa theo dõi bộ phim. Mi Mountain NC đã trở thành hiện tượng ngay từ khi ra mắt. Mặc dù ý kiến khác nhau trên các nền tảng khác nhau, nhưng đa số đều cho rằng ai cũng xem đi xem lại bộ phim này.